Xin chào các bạn. Vừa qua có một số anh chị làm ở trong các cửa hàng, các shop thời trang có hỏi mình là có cái bộ sản phẩm nào có thể giúp cho các anh chị ấy sử dụng để mình gắn ở tủ tiền nè, gắn ở vị trí cửa khi mà mình nghỉ ngơi, hoặc là trong cái lúc mình đang tiếp khách, mình có thể sử dụng cái bộ sản phẩm đó để mình bật lên và biết rằng trong lúc mải mê tiếp khách đến mua hàng thì có ai mở tủ tiền của mình hay không, để cái sản phẩm đó giúp cho mình cảnh báo được là có người đang có một cái âm mưu hoặc là một cái mưu đồ xấu, muốn lấy tiền, muốn lấy một bất cứ cái vật dụng của mình khi để trong tủ. Thì sau đây mình xin giới thiệu với các bạn bộ sản phẩm báo trộm độc lập của Molly, sử dụng công nghệ cảm ứng từ, nhỏ gọn, đơn giản và rất là dễ lắp đặt. Đây, như các bạn thấy này, khi mà gắn cái bộ chuông này ở cái vị trí cửa sổ đó thì có người khạy cửa, cái cửa nó vừa hở ra là chuông sẽ lập tức phát cảnh báo để báo cho mình biết ngay cái vị trí mình đã gắn đó là có người đang đột nhập vào ha. Đây khi sử dụng gắn cửa lô ha, kéo cửa ra. Và cái bộ sản phẩm này gồm có hai bộ phận nè. Cái này mình gắn ở một bên cửa, cái này mình gắn ở bên cửa còn lại. Khi mà có người mở cửa ra thì chuông sẽ lập tức phát cảnh báo ha. Như ở trên đây bạn thấy đây nè, đây là nút on, dưới đây là nút off đó. Ở đằng sau đây là có dán sẵn cái băng keo luôn. Mình mua về chỉ việc mình gỡ cái băng keo ra và mình gắn vào những cái vị trí mình cần cảnh báo ha. Thì khi mở nút on lên đó, khi bật nút on đó, chuông sẽ lập tức phát cảnh báo bằng cái tiếng kêu rất là to, đúng không? Là ví dụ như còn cửa mà cửa mở mình gắn đằng trước nhà á, đó, mở ra như thế này, chuông sẽ báo nè ha. Hoặc là mình để trong cái tủ tiền, trong cái tủ tiền á, cái cửa vừa mở ra, cái tủ vừa kéo vừa mở ra thì sẽ lập tức phát cảnh báo luôn. Rất là tiện lợi và sử dụng rất là hiệu quả.